Trong khuôn khổ các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, từ đầu năm đến nay, đến hết tháng 9 năm 2018, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo và vận động các cấp ngành hỗ trợ sửa chữa và xây mới hoàn thành gần 2.500 căn nhà cho các gia đình chính sách trên địa bàn. Theo kế hoạch đề ra trong năm 2018, thành phố Đà Nẵng dự kiến hỗ trợ xây mới hơn 2.300 nhà ở cho các đối tượng là gia đình chính sách, người có công với cách mạng trên địa bàn. Nhưng tính đến hết tháng 9 năm nay, toàn thành phố đã sửa chữa, xây mới hoàn thành gần 2.500 nhà, trong đó sửa chữa hơn 1.840 căn và xây mới hơn 630 căn nhà với tổng kinh phí gần 79 tỷ đồng, đạt 106% kế hoạch năm. Thành phố cũng đã đẩy mạnh thực hiện các chương trình thành phố 4 an, thành phố 50 3 có, cũng như dành nhiều nguồn lực thực hiện công tác an sinh xã hội, giảm nghèo.